Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ công thức vịt quay Hồng Kông với cách làm tại nhà rất là đơn giản và cái bí quyết để mình pha cái giấm vịt đó làm sao cho vịt nó lên màu thiệt là đẹp luôn mà chưa có ai chia sẻ. Cách ướp vịt như thế nào để cho vịt thiệt là thơm và khi nướng á, dù vịt không có bơm hơi nhưng vẫn căng phòng đẹp lắm luôn. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món vịt quay Hồng Kông với Diễm nha. Để quay được một con vịt nó căng, nó mọng và thiệt là béo thơm thì chọn vịt quan trọng lắm luôn nha. Công thức này á, thì mình cần một con vịt có trọng lượng từ 2 cho tới 2,6 kg. Vịt càng nhiều mỡ, vịt béo á, thì khi mà mình quay á, vịt nó mới căng phồng lên, cái da nó mới đẹp nha. Còn nếu mà mình làm vịt hữu cơ hoặc là vịt mà mình nuôi dạng như nuôi thả rông á, thì không có làm ngon được. Vịt ở bên Diễm á, mua rất là khó, Diễm chỉ mua được vịt này thôi, vì vậy mình quay cũng ổn thôi chứ không phải chuẩn là vịt để mình làm cho vịt quay. Mình lấy tay á, mình móc hai cái phổi ngay lưng vịt ra nha, rồi mình nhẹ nhàng mình rửa thật sạch. Lưu ý là mình chỉ rửa bằng nước mát và nước lạnh thôi, mình không có rửa bằng nước nóng hoặc là chà sát cái da vịt nha. Cái da vịt mà nó bị trầy á, thì khi mà mình nướng chỗ đó nó sẽ không có lên màu được và nó cũng không giòn. Mình tháo cánh vịt ra nha, khi quay là không có để cái cánh vịt như vậy. Dùng kéo mình cắt hoặc là dùng dao mình khứa ra cũng được. Ở nước ngoài ấy, thì thường vịt nó đã cắt cái đầu rồi, vì vậy mình quay rất là khó nha. Nếu mà còn cái đầu vịt ấy, thì nó dễ dàng hơn. Như cái con vịt này nè, họ đã cắt bỏ cái đầu và cái phần da vịt dư này nó dài lắm. Diễm cắt bỏ bớt nè, mình cắt làm sao cho nó gọn chút. Rồi mình dùng cái que xiên vịt, hoặc là không có thì mình lấy cái que nướng thịt á, mình xiên cũng được. Làm sao mà mình ghim cho chỗ này nó kín lại. Nó hơi dài đó, vì vậy Diễm phải bẻ lại như vậy. Mình xiên kín để khi mà mình nướng vịt nó tự động nó căng phồng lên, mình không cần phải bơm hơi. Đó, mình cứ xiên từ từ thôi ha. Và có hai cách xiên, tức là mình xiên xong kín lại, mình sẽ để cái xiên này ở ngoài hoặc là mình giấu vào trong con vịt luôn. Nếu mà mình làm chưa quen thì mình chỉ xiên cho nó kín lại như thế thôi, mình không cần phải giấu cái kim ha. Tại vì giấu cái kim lúc mà mình ướp vịt rất là dễ bị đâm vô cái tay. Đó, mình xiên theo như vậy thôi cũng được rồi. Lưu ý là mình phải xiên lại cho nó kín thôi. Còn đây là con vịt mà Diễm giấu kim nè. Tức là sau khi cái mũi kim cuối cùng đó mình đâm xuống luôn. Là như vậy. Như vậy thì con vịt nó sẽ kín hơn và nhìn nó đẹp hơn. Gia vị để ướp vào trong vịt thì có hai phần. Đầu tiên mình sẽ đi pha cái muối ướp vịt trước nha. Đối với con vịt từ 2 kg cho tới 2,6 kg đó thì mình cần 12 g muối, 5 g đường, 10 g bột ngọt, còn nếu mà mình không ăn bột ngọt thì mình cho 8 g bột nêm gà, 3 g bột sa cương. Thì bột sa cương là cái hiệu này nha. Ở bên Na Uy thì mua hơi khó, còn cái này anh Hùng ảnh mua bên Anh ảnh gửi qua cho Diễm. Nếu mà không có bột sa cương thì mình dùng hoàn toàn bằng bột ngũ vị hương cũng được. Mình cho 2 g bột ngũ vị hương ha. Bột ngũ vị hương thì Diễm dùng hiệu này. Rồi mình trộn cái gia vị khô này cho nó thiệt là đều. Cái gia vị khô này thì ướp Diễm thấy vừa ăn chứ chưa có thiệt là đậm đà. Nếu mà con vịt mình 2,6 kg mà mình muốn thiệt là đậm đà thì mình làm gấp rưỡi cái công thức cái muối ướp này nha. Đó, mình cho hết cái muối ướp này vào luôn, đổ vào trong cái bụng vịt như vậy. Mình có thể dựng đứng cái con vịt lên, tức là phần ngực cử xuống, phần bụng lên trên, rồi mình cho cái hỗn hợp gia vị khô này, hoặc là mình dùng muỗng đó, mình múc vào tuốt ở trong như vậy nè. Quan trọng là mình cho được vào trong con vịt để mình ướp cho nó thấm đều đó. Và nếu mà mình giấu cái cây kim xiên vịt ở bên trong thì mình phải thật là cẩn thận nha. Diễm muốn quay phim cho mình thấy nhưng mà không có thấy rõ được. Mình phải cảm nhận được cây kim nó ngay đó, rồi mình cho tay vào và mình ướp thiệt là đều ha. Lên ngực nè, ngay chỗ phần đùi nè, rồi mình luồn tay mình ướp vô phần cánh. Lưu ý việc cẩn thận tại vì dễ bị đâm lũng tay đó. Sau khi ướp đều rồi thì bây giờ mình sẽ lật con vịt lại, mình để cho phần ngực nó nằm bên dưới và mình để cho vịt nghỉ 30 phút cho cái gia vị nó thấm vào cái phần ức. Trong thời gian này thì mình đi pha cái gia vị thứ hai là phần tương. Diễm có 60 g sốt xá xíu. Sốt xá xíu thì Diễm dùng hiệu của Lee Kum Kee nha. Tiếp theo mình có 5 g chao đỏ. Chao đỏ này thì mình dùng nửa cái cục chao. Chao đỏ thì Diễm dùng hiệu này. Lưu ý là mình dùng chao đỏ chứ không có dùng chao trắng nha. Chao trắng nó sẽ ra cái mùi khác.
Mình dầm cho cái chao này nó nhuyễn với cái tương là được, tạo thành một cái hỗn hợp sệt như vậy. Rồi mình cho thêm vào đây 1 muỗng canh nước, mình khuấy đều ha, cho cái hỗn hợp tương nó đều với nhau. Đây là bí quyết để nước khi mà nó nóng nó sẽ có cái hơi, nó sẽ đẩy vịt lên. Vì vậy mình không cần phải thổi cái da vịt, mà con vịt khi nướng nó vẫn căng phồng. Đó, cái hỗn hợp sốt nó sẽ như vậy. Vịt sau khi mình để nghỉ được 30 phút á, thì mình sẽ lật vịt lên, rồi mình cho hết cái hỗn hợp nước sốt này vào trong bụng vịt nha. Đó, mình dùng cái cây quét bột này mình đẩy cái phần sốt này vô trong tí xíu. Để tạo thêm mùi thơm đặc trưng cho vịt quay á, thì mình có thêm một vài nguyên liệu này. Đầu tiên á, thì Diễm có 1/2 muỗng cà phê tiêu tứ xuyên. Tiêu tứ xuyên sẽ giúp khử mùi tanh của vịt, nhưng mà mình không có nên cho nhiều nha. Tiếp theo mình có một cái thảo quả. Thảo quả thì nó hơi cứng đó, vì vậy nếu mà cứng quá mình có thể cho vào trong lò vi sóng khoảng 10 giây cho mềm chút á, rồi mình xé ra nó dễ dàng hơn. Cái thảo quả này của Diễm thì nó mềm nè, vì vậy Diễm xé ra, mình bóp cho nhuyễn như vậy. Mình có thêm 3 cái hoa hồi. Hoa hồi này thì mình cũng bẻ từng cánh ra nha, như vậy cho nó thơm, và mình cho vào trong bụng vịt nó đều. Tiếp theo là 6 tép tỏi. Tỏi mình lột vỏ ha, rồi mình cắt ra thành từng lát như vậy. Lưu ý là mình cắt lát thôi, chứ mình không có đập dập nha. Và cuối cùng là 30 g gừng Diễm đã gọt vỏ, mình sẽ cắt ra làm 6 lát như vậy. Mình cho tất cả những cái nguyên liệu này vào trong bụng vịt luôn. Vậy là theo thứ tự mình sẽ ướp cái muối vịt trước, rồi mình lật cái phần ức xuống để cho nó nghỉ 30 phút. Tiếp theo mình cho tương vịt, và cuối cùng thì mình cho những nguyên liệu như là gừng, tỏi, hoa hồi vào ha. Rồi mình dùng cái kim xiên vịt nè, mình sẽ díp cái phần bụng nó lại. Diễm lưu ý là mình díp thì cái giống như cái khoảng cách của từng mũi kim nó nhỏ chút nha. Tại vì nếu mà mình để cho nó xa quá thì lúc mà mình treo nó dễ bung ra, nó chảy cái nước vịt ra ngoài. Đó, mình cứ làm đều nè. Cái này nếu mà làm chưa quen hơi khó, nhưng mà mình làm từ từ thì Diễm thấy rất là dễ dàng. Nếu mà khéo hơn nữa thì mình có thể giấu cái da vịt vô trong, làm cho con vịt nó đẹp hơn. Mà cái này là của những sư phụ làm rồi, mình làm ở nhà như vậy thì Diễm thấy cũng rất là đẹp rồi. Đó, mình cứ nhẹ nhàng từ từ mình may lại, mình díp lại chứ. Và cái muối mí mà cuối cùng đó thì mình sẽ giấu cái kim vịt vào trong bụng luôn. Tùy ha, mình để ngoài cũng được, nhưng mà Diễm thấy mình giấu vào trong thì nó sẽ đẹp hơn. Đó, mình đẩy cho nó đều ha, và mình giấu vào trong như vậy. Diễm quay 2 con vịt thì một con Diễm giấu kim, còn một con Diễm để kim ở ngoài. Chút xíu Diễm sẽ quay cho mình xem. Sau khi mình ghim cái bụng vịt xong rồi thì mình lấy cái đồ treo vịt đó, mình móc vào 2 cái phần cánh. Đó, mình móc nè, móc từ dưới lên như vậy, thành một cái chữ V á. Còn nếu mà mình không có cái đồ treo vịt này thì mình có thể cột dây như là cái video vịt quay mà Diễm đã chia sẻ cách đây 1 năm rồi. Có cái đồ treo vịt này thì nó tiện hơn ha. Đó, mình treo con vịt mình cầm lên. Và mình nấu một ấm nước sôi hoặc là một cái nồi nước sôi nha. Diễm nấu ấm nước sôi này 1 lít nè. Nước vừa sôi sùng sục là mình xối lên cái da vịt như vậy, để cho cái da vịt nó se lại. Lưu ý là mình phải thấy cái da vịt nó se lại nha. Như vậy khi mà mình cho cái hỗn hợp giấm vào thì nó mới bám. Mình nướng cái da vịt nó mới lên màu đẹp được. Đổ đều hết ha. Đó, mình thấy cái da vịt như vậy nè. Mình sẽ treo vịt lên nha. Và sau khi mà treo vịt lên thì mình sẽ lấy cái hỗn hợp giấm vịt đó, mình phết lên liền luôn. Cái hỗn hợp giấm vịt thì Diễm lưu ý là mình làm trước nha. Bây giờ Diễm sẽ chia sẻ cách làm. Giấm vịt mình cứ làm sẵn đó, rồi mình cho vào trong hũ như vậy. Mình có thể dùng được từ 6 tháng cho tới 1 năm luôn. Đầu tiên mình cần 40 g mạch nha nha. Mạch nha thì Diễm dùng cái hiệu này là ngon nhất. Nếu mà không có mạch nha thì mình có thể thay bằng mật ong, nhưng mà phải làm mật ong nguyên chất. Nếu mà mật ong pha có đường thì sẽ làm cho vịt khi mà mình nướng lên cái màu nó không đều đẹp, và có khi nó bị cháy nữa. Lưu ý là không được dùng đường nha, mạch nha hoặc là mật ong thôi. Tiếp theo Diễm có 60 g giấm, và giấm này là giấm trắng, giấm 5%. Mình lưu ý là cái hỗn hợp giấm vịt này mình sẽ tính theo trọng lượng chứ không phải là số lượng nha. Vì vậy để làm cho chính xác mình cần có cái cân. Hỗn hợp giấm và mạch nha này, bây giờ mình sẽ đem mình nấu cách thủy. Lưu ý là mình nấu cách thủy ha. Đó, Diễm cho nước rồi Diễm kê thêm một cái vỉ ở bên dưới.
Và mình để nước sôi, mình cứ khuấy đều cho mạch nhà nó tan với giấm. Mình không có nấu nha, mình nấu sẽ làm cho khi mà mình nướng con vịt nó sẽ bị đen. Mình chỉ nấu cách thủy như vậy thôi. Quan trọng là cho cái mạch nhà nó tan vào trong cái phần giấm. Vừa tan thì mình nhắc khỏi bếp liền. Công thức vịt quay này là của anh Phi Hùng chia sẻ cho Diễm, và chắc chắn là chưa có ai chia sẻ cách pha giấm vịt này luôn. Công thức vịt quay và giấm vịt này nếu mà mình dùng để kinh doanh hoặc làm YouTube thì nhất định mình phải ghi nguồn là công thức của anh Phi Hùng Nguyễn giùm Diễm nha. Đó, vừa tan thì mình nhắc khỏi bếp ha. Và mình cho liền vào đây 5 gram giấm đỏ. Giấm đỏ đó thì tùy ha, anh Hùng nói không có cũng được, nhưng mà Diễm thì Diễm muốn làm cho chính xác công thức đó. Nếu không có thì mình bỏ qua. Giấm đỏ thì Diễm dùng hiệu này. Và cuối cùng mình có 2 gram muối nở baking soda nha. Baking soda sẽ giúp cho cái da vịt đó nó không có bị co lại, đồng thời khi nướng nó không có bị rách. Baking soda, muối nở ở Việt Nam còn có tên gọi là thuốc tiêu mặn. Khi mà mình cho muối nở vào thì nó sẽ nổi bọt lên nhiều như vậy. Đó, mình khuấy đều ha, rồi mình để ở đây. Khi mà mình đợi hết bọt rồi thì mình cho vào trong hũ và mình cứ bảo quản ha. Công thức này mình làm được từ 3 cho tới 4 con vịt, cứ đậy kín như vậy để ở nhiệt độ phòng. Vịt đó, sau khi mà mình chần nước sôi rồi thì mình lấy cái giấm vịt mình phết lên liền ha, không cần phải đợi. Diễm múc ra như vậy nè, khoảng 2 muỗng canh. Rồi mình dùng cái cọ đó mình phết thiệt là đều. Lưu ý là mình phết đều và mình phết một lần là được ha. Diễm thấy hay dễ quên nhất là ở chỗ phần khe đùi và khe cánh đó. Chỗ nào mà không có cái giấm vịt này là mình sẽ thấy nó không có lên màu luôn, màu trắng luôn. Sau khi phết đều xong rồi thì mình có thể đeo bao tay vào, mình thoa thêm một lần nữa cho nó đều hết. Như vậy thì nướng sẽ đều đẹp. Rồi mình dùng quạt đó mình thổi vào phần ngực và phần bụng vịt như vậy 1 ngày nha. Thường là 2 ngày mới ngon, nhưng mà anh Hùng nói với Diễm là 1 ngày cũng được rồi. Thổi như vậy tại vì phần da ở đây nó dày á, mình thổi cho nó khô. Da vịt mà nó khô thì khi mà mình nướng nó mới giòn và lên màu mới đẹp. Để nướng thì Diễm dùng cái kiềng 3 chân, nó hở lên như vậy để mình không cần phải chở vịt mà con vịt nó vẫn chín đều. Đây là vịt mà Diễm đã thổi quạt được đúng 1 ngày luôn. Đó, mình xem cái da ở đây nè. Mình nhẹ nhàng mình lấy vịt ra nha. Rồi sau đó mình dùng tay mình nâng cái phần lưng dưới nè. Nhẹ nhàng mình để lên cái kiềng. Tại vì nếu mà mình làm mạnh tay hoặc mình cầm không đúng thì cái nước ở trong bụng vịt nó dễ chảy ra. Rồi mình gỡ cái đồ treo ra nha. Nếu mà mình không có cái đồ treo, mình cũng có thể để con vịt như vậy mình phơi, mình thổi quạt trực tiếp vô cũng được ha. Mình để vịt nằm như vậy thì cái gia vị nó sẽ thấm vào trong cái lưng vịt, nhiều ăn lại càng đậm đà hơn. Mình xem kỹ ở đây nè, da vịt nó phải khô như vậy thì khi nướng mới ngon. Và cái chỗ mà mình díp lại ở dưới cái bụng nếu mà mình để trực tiếp như vậy mình nướng thì nó sẽ bị cháy đen. Để chút nữa Diễm sẽ quay cái con vịt mà Diễm không có che lại cho mình xem. Để đẹp thì mình che, còn không mấy mình không thích ăn chỗ này thì mình không cần che cũng được. Rồi mình làm nóng cái lò nướng trước, mình mới cho vịt vào mình nướng nha. Tùy cái lò nướng của mình, quan trọng là mình để vịt làm sao cho nó cách cái thanh nhiệt khoảng 1 gang tay là được. Diễm để rãnh thứ 2 từ dưới đếm lên nè. Và Diễm lưu ý là mình nướng vịt này mình sẽ dùng chức năng có quạt nha. Như vậy nó mới thổi đều được. Mình nướng nhiệt quạt 120 độ C, 248 độ F trong thời gian là 10 phút. Tại sao chỉ có 10 phút thôi? Tại như vậy để mình ủ cho vịt nó ấm nhất là nếu mà mình cất vịt vào trong tủ lạnh hoặc là nơi mình ở cái khí hậu nó mát đó, để vịt nó ấm thì khi mà mình nướng nó sẽ chín đều. Sau 10 phút thì Diễm sẽ tăng nhiệt độ lên 180 độ C, 356 độ F và mình vẫn giữ cái nhiệt quạt nha. Mình nướng ở nhiệt độ 180 độ C, 356 độ F trong khoảng thời gian từ 40 cho tới 50 phút, tùy cái con vịt to hay nhỏ. Nếu mà vịt 2 kg thì mình nướng 40 phút, nếu mà vịt 2 kg 6 thì mình nướng 50 phút. Nhưng mình thấy ở đây vịt nó căng phòng mà mình không cần phải bơm hơi gì hết. Và anh Hùng có dặn Diễm là xăm 2 lỗ ngay cái phần ngực của vịt luôn, để hơi nó thoát ra bớt thì vịt nó không có căng phòng như vậy. Khi mà mình để nguội nó ít bị co lại, nhưng mà Diễm sợ nó xì nước ra không đẹp nên Diễm không có xiên. Vì vậy khi mà Diễm lấy ra thì nó bị hớp lại chút như vậy nè. Mình để vịt nghỉ 30 phút nha, không được mở vịt ra lúc này, để cho cái gia vị nó thấm vào trở lại, vịt nó rút nước nó sẽ ngon. Còn đây là con vịt Diễm nướng lần đầu mà Diễm không có che ngay chỗ cái phần mà bụng vịt đó, và cái kim Diễm cũng để ra ngoài, mình thấy nó sẽ bị đen như vậy.
Con vịt này là Diễm đã để nghỉ được 30 phút rồi. Bây giờ mình rút cái kim ra ha, để mình lấy cái nước trong bụng vịt. Thật ra nếu mà mình không có thích chấm nước á, mình cứ để nguyên như vậy, cho cái nước nó thấm lại vào trong vịt đó thì sẽ rất là đậm đà, rất là thơm luôn. Vậy nên khi mà Diễm nướng thử đó, một con thì Diễm lấy nước, còn một con thì Diễm để nguyên. Mình rút kim ra, rồi mình cầm vịt lên là tự động nước trong bụng vịt nó sẽ chảy ra. Lượng nước Diễm thu lại được là nhiêu đây. Nếu mà cái mỡ nhiều thì mình vớt mỡ, mình bỏ bớt, rồi mình nếm ha. Diễm nếm thì Diễm thấy wow, rất là ngon luôn, thơm lắm luôn. Nhưng mà để chấm đậm đà đó và cái màu đẹp á, thì mình cho thêm 1/2 muỗng canh hắc xì dầu nha, và 1 muỗng cà phê đường. Mình nên nếm á, mặn lạc thì mình tự điều chỉnh. Và cái nước này á, mình phải nêm cho đậm chút, thì vậy mình chấm thịt nó mới ngon. Rồi mình bắt lên bếp nè, mình để lửa lớn và mình nấu cho nó vừa sôi, không có sôi lâu nha. Vừa sôi là mình nhấc khỏi bếp liền, sôi lâu sẽ làm mất đi cái mùi thơm. Vịt này nó không có nhiều mỡ, vì vậy khi mà mình nướng cái da nó không có được căng và đẹp lắm. Và bên dưới đó mình không lật nhưng mà mình thấy nó cũng chín vàng nha. Khi ăn thì tùy mình thích mình có thể chặt ra thành từng miếng. Để Diễm chặt thử cái đùi cho mình xem. Thật ra Diễm không có khéo chặt vịt gì vậy, Diễm cắt cái đùi của nó xấu quá. Đó, mình thấy chín rất là ngon luôn ha, không hề bị khô, mà da thì lên màu vàng bóng mướt lắm luôn. Diễm thích nhất là ăn ngay chỗ cái phần bụng vịt này nè. Đó, cái chỗ này mình cắt ra miếng nhỏ nha, mình ăn hả, trời nó thơm mà nó như là heo sữa quay luôn á, ngon lắm luôn. Nhà Diễm thì Vitu nó thích ăn cái kiểu vịt cuốn như là vịt quay Bắc Kinh vậy đó. Thật ra cách làm mà vịt giòn để ăn cái món này rất là dễ. Nếu mà mình thích mình có thể để lại yêu cầu, Diễm sẽ chia sẻ. Còn hôm nay vì sẵn quay vịt quay nhưng mà Vitu nó thích nên là Diễm lấy cái ức vịt Diễm làm như vậy cho ảnh ăn luôn. Vịt quay này nếu mà mình quay sẵn mình để ở đó, khi ăn mình muốn mình có thể dùng dầu nóng mình xối lên thì cái da vịt nó sẽ căng và nó giòn tan luôn. Diễm muốn gửi lời cảm ơn anh Phi Hùng đã chia sẻ công thức vịt quay rất là chuẩn, rất là ngon này. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với lại món vịt quay Hồng Kông. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.